xuân chưa em, sao chim én bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới. Trên lối quê mơ hồi hoa vàng, ôi đình làng chiêng trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang, xôn xao gửi nhau lời chào. Chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới. Đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ xin. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi. Yêu em, yêu em, yêu em, yêu em nhất đời. Em ơi lòng anh đâu giấu riêng gì, thương em từ lâu lắm rồi. Anh không, anh không ngỏ lời, em đâu dám hé môi. Này người em yêu ơi, năm nay cưới nhau được rồi, để cùng nhau rong chơi vui xuân vui tình đôi ta. Để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí, anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân. Ngày vào xuân chưa em, sao chim én bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới. Trên lối quê mơ hồi hoa vàng, ôi đình làng chiêng trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang, xôn xao gửi nhau lời chào. Chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu chào hỏi cưới. Đâu có ai ngó lời yêu mình mà em bảo lễ cưới lễ xin. Em ơi đừng lo, dù anh chưa nói một lời, anh đã yêu rồi. Tổ chức lễ tân hôn cho hai cháu. Xin để biết bà con dòng họ của nhà trai, cháu Long Giang rồi phải không? Xác vô, đúng rồi, xác xác vô. Tiếp theo bây giờ không có chàm với ngủ đi cái này. Tại sao bây giờ bà bên chú rể chơi với ngủ bên họ nhà gái bên bên đây đi. Làm thôi. Xin mời bác uống trà mừng cho hai cháu. Dầm về máy giùm con luôn nha cô. Dạ. Rồi dầm về máy con à. 2, 3. Dạ rồi ạ. Rồi rồi. 2, 3, 4. Dầm về máy nè. Dạ bên này à, ba. Ok. Rồi giờ mình máy cho cô à. Rồi giờ anh luôn nè, hai tay nhận hai tay em. Đúng rồi, giờ anh nè, 2, 3. Giờ anh nè, giờ anh nè, 2, 3. Dạ rồi, cảm ơn ngoại.
cô ơi mang hút à, cô ơi cô nghe tôi nghe cười. Ok ơi, tôi lên mời dầm con cái nữa nghe. Cái ăn chơi. Ok dầm mấy con nghe. Đâu mà 2, 3 dầm anh em tôi lên nè. 2, 3 ok. Gì? 2, 3 Dạ rồi. Cho mình gọi thì có chú Trân Tập. Hai cô đứng hai bên đi. Trời ơi còn nhóc hay sao? Rồi dành cho máy giùm con nghe hai cô. Cô ơi xét cái bài vô gì giùm con ạ. À. Xét cái bài vô cho nó tình cảm đúng rồi. Xét vô luôn con. Rồi dành về máy giùm con luôn ạ. À. 2, 3 Cái nó nghe. 2, 3 Quay dây tư. Trời ơi đã quá. Đúng rồi cho tình cảm gia đình mình nha. Rồi dành về máy con luôn. 2, 3 Cái nó nghe. 2, 3 Dạ rồi. Cô Tư dầm gì con ạ? À? Cô Tư ơi, 2, 3 Dạ rồi, nói đi cô Tư. Nói chung là nguyên gia đình cô Tư nha. Nguyên gia đình cô Tư đó. Dạ, rồi chú ơi xét giùm con. Dạ dầm về máy giùm con à, con xin tấm hình nha chú. Dạ rồi mình cười tươi lắm nha. Hai em ơi cái nữa nghe em ơi. Dạ rồi uống hả. Rồi bây giờ anh xin phép em đổi cái tay rồi uống đi em. Uống xong cái đó là cái gì em? Dạ yeah, cái đó là dây chuyền hả? Rồi em đeo luôn cho nó hoành tráng luôn coi. Trời ơi lấp lánh lấp la lấp lánh xương xa hộc lụ vàng cháy. Rồi xong, hai đứa đứng sát vô lại giùm anh cái nữa nha. Em bỏ cầm dây chuyền lên giùm anh cái, đang cho ta biết, đang nhận diện khuôn mặt. Ờ à, đúng rồi, rồi giờ nhà máy giùm anh cái luôn nha. Rồi tươi lên nè, 2, 3 Thấy thương không? Rồi có. Rồi dạ cầm có phía trên á. Trời ơi đại đi có gì lọc lưỡi. Dạ rồi dòm nhà máy giùm con luôn ạ. Mọi người ơi cười tươi nè mọi người ơi. Cái nó nghe. 2, 3 Hết luôn. Dạ rồi. Hết luôn nè. Hết luôn. Thôi. Sao cho nó lọc lưỡi nguyên 6 đi. Trời ơi trời ơi vừa nắm mà dướng lột lưỡi cái nữa chuyện ai chịu nổi. Trời ơi uống đó cho tao thấy tiền rồi đúng rồi. Rồi dầm nhà máy giùm em luôn nha. Cười tươi lên nè mọi người ơi. 2, 3 cái nữa nghe tươi. Không đẹp trai như hot boy em đang từng mơ. Anh không già trắng giống như bao ngôi sao Hàn Quốc. Anh không thẩm mỹ đánh mất đi vẻ đẹp tự nhiên. Anh sơ mi quần xinh xắn đơn như bao người thôi. Anh không giàu sang như thiếu gia khi xài tiền đô. Anh không hào nhoáng những thứ xa hoa trong cuộc sống. Anh không thích vào bar ngắm hot girl xinh tươi hàng đêm. Anh chỉ yêu con gái dễ thương hiền lành mà thôi. Không đẹp trai nhưng vẫn có bao bông hồng theo. Bởi tính cách trong con người anh là thứ rất đặc biệt. Anh sẽ cho em tình yêu đẹp nhất trên đời. Hãy cho anh thời gian chứng minh điều anh nói ra. Đừng nhìn ai khác ngoài anh. Đừng so sánh xem ai đẹp hơn. Vì hạnh phúc ngay trước mặt em sao khi phải kiếm tìm. Hãy cứ để anh chăm lo hạnh phúc trọn đời. Mình sẽ yêu nhau bắt đầu.
ngày hôm nay. Đừng nghĩ suy thêm gì. Thiếu gia chỉ xài tiền đô, anh không hào nhoáng nhưng thứ xa hoa trong cuộc sống. Anh không thích vào bà ngắm hot girl xinh tươi hàng đêm, anh chỉ yêu con gái dễ thương hiền lành mà thôi. Anh không đẹp trai nhưng vẫn có bao bông hồng theo, bởi tính cách trong con người anh là thứ rất đặc biệt. Anh sẽ cho em tình yêu đẹp nhất trên đời, hãy cho anh thời gian chứng minh điều anh nói ra. Đừng nhìn ai khác ngoài anh, đừng so sánh xem ai đẹp hơn, vì hạnh phúc ngay trước mặt em sao cứ phải kiếm tìm. Hay cứ để anh chăm lo hạnh phúc trọn đời, mình sẽ yêu nhau bắt đầu từ ngày hôm nay. Đừng nghĩ suy thêm gì. Bạn nâng ly ta cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chung cái thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè. Ta cùng nâng ly một hai ba yo. Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bạn con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẹp hơn. Người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3, vô. Cũng vui vẻ nha, cũng say mà không được xỉn nha. Nhớ đó nha, ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng. Mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè. Ta cùng nâng ly một hai ba yo. Mời bạn nâng ly ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. Một, hai, ba, yo. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ xem có cháu đẻ bầu. Người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Chỉ anh người ơi, không dài, không dài, người yêu hơi, my lady. You are the
Ông ơi yêu em nhiều và say sưa cho bằng anh. Anh luôn yêu em thật lòng, anh yêu em thủy chung. Bao hương hoa tình yêu thấm nồng con tim thanh thơ. Trong giấc mơ thơm nồng gọi ông bướm lại hòa nhạc. Bao đau thương cô lệ trần gian anh gom vào mày. Bao dâm chốn đời nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biến cưng anh một tay bút thần anh tô hoa chanh. Đem sức trái say đền đài gấp vóc cho ngày mai. Xin hãy yêu và thương cho thật lòng nàn. Bằng tình yêu say đắm, không dỡ gian không lọc lừa, không đắng đo không chần chừ. Cần gì đâu phải ngỡ ngàng, bởi chỉ nhìn đôi ta trên trần gian. Thật tuyệt vời niềm tin và sức sống. Không có ai ngăn được mình trên chiếc xe tâm tình, trên chiếc xe tóc thành tình yêu. Em không sao đi tìm tìm cho ra ai bằng anh. Trong muôn đêm trong van ngày đông giam tay nào ai. Kia lời dễ chào thua nói gì đâu vô đừng mong. Anh hiếm hoi hơn ngọc ngà trao bóng trên trần gian. Cho nên suy cho cùng vì anh đây number one. Không bên tay bên tàu mà trên quê hương Việt Nam. Anh cấp đơn trần gian chỉ mình anh đây mà thôi. Em nhắm đôi mi lại để anh nắm tay dịu đi. Này, không ai yêu em được bằng anh là number one trong em mà thôi. Cùng nhau hòa vang niềm vui. Nghe ra tên ông đứng của anh được thật lòng trong ta chỉ anh người ơi. Không sai đâu rồi người yêu hơi my lady. You are beautiful, you are so cute, you are so sexy. Thương cô lệ trần gian anh gom vào mày. Bao dâm chốn đời nghèo này đưa lên phi thuyền đi. Biến cưng anh một tay bút thần anh tô hoa chanh. Đẹp làm sao gió xuân mơn man cành đào. Đẹp làm sao bướm hoa trao tình với nhau. Xuân đến đêm vui về ngoài nhà duyên lứa đôi ta thật đậm đà. Bướm bôn ba gửi lòng lư cách xa nhà. Ngoài trời xuân pháo nô vang dần đi đúng. Mình mừng xuân mừng giữa mai vàng bánh trưng. Trên khắp quê hương mình người người tay nắm tay môi nở nụ cười. Chúc sang năm thịnh vượng và phát tài hơn. Hỡi những nàng đỏ đôi má ngày xuân. Mơ tình quân đến sao em thẹn thùng. Từng nụ cười ngày thơ mừng xuân từ lâu ngóng chờ. Bạn bè cùng nâng ly xuân mới sao. Xuân vui xuân vui xuân vui xuân vui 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 xuân vui xuân vui vui xuân cùng nhau vui xuân. Chúc cho ngày lớn như ý, chúc cho ngày lớn như mơ, xin chúc cho tôi sự bất ngờ tí lớn hạnh phúc à. Mà xem trên đường làng đang rước dâu, hai cọng rồng theo che dù hồng xinh quá xinh. Đông đưa tay gió ru hoa cầu với trầu ngẩn ngơ. Vô cùng chú rể đi đầu, cả thôn đều ngợi khen. Ô trông dường như mắt cô dâu lệ rưng, chẳng quá vui khi đặt chân vô nhà đàn trai. Nhiều cô gái thầm ước mơ như được nàng dâu. Cây đa một bài sơn ca díu dón chào ngày vui. Kìa sân nhà trai đang nụ dọn giấy pháo treo. Mừng xuân hợp hôn ban nụ tình cho lứa đôi. Kéo sân tha thiết câu trăm năm ấn tình dễ lâu. Vô cùng chú rể ra quỳ kính hai họ mẹ cha. Mừng sẽ không bao giờ nhạt phai. Ô kìa cây mai bên đào rung rinh nở hoa mừng tình ai. Kìa ra mà xem bên nhà người đông quá đông. Ngày vui trầu cau ly rượu mừng đôi gái trai. Xôn xao đôi đứa cá sang phai heo gà đầy mâm. Câu mời đãi tiệc linh đình chúng dâu rể tròn duyên.
xuân, vui xuân, vui như xuân, cùng nhau vui xuân. Đẹp làm sao dáng xuân in trong lòng người, đẹp làm sao lá hoa mượt mà thắm tươi, xuân đến đây tô màu rạng ngời như bức tranh xinh đẹp cuộc đời, khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Xuân đến đây tô màu rạng ngời như bức tranh xinh đẹp tuyệt vời, khắp xa gần người người mãi mãi chờ xuân. Khoảng cách chúng ta vẫn còn xa, anh với em.